Hi, Mobile26 xin chào các bạn đã quay trở lại với channel hồi sinh điện thoại của mình. Thì hôm nay mình nhận được một cái máy Huawei Nova 2i. Cái máy này nó đang bị vỡ cái kính màn hình các bạn nhé. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cái cách mình thay cái kính cảm ứng mới cho cái Huawei Nova 2i này. Đó. Máy thì lên màn lên hiển thị đều đẹp bình thường, ok hết nhé. Thì đầu tiên mình sẽ tháo cái máy này ra đã.